cái máy cắt ống nha. Cái này mình có thể cắt nhanh cắt chậm đều được nha, do mình chỉnh. Muốn chỉnh nhanh thì nó nhanh. Này đang cắt ống ly 8. Do mình chỉnh nha, muốn nhanh thì nhanh, muốn chậm thì chậm. Cắt nó ổn định thôi. Đây là cái đầu cắt nè. Đây, cắt là bằng thẳng nha. Đó, bằng thẳng đó. Đây là cái cấu tạo của cái máy. Rất là đẹp nha. Cái này nó sử dụng khí nén, dùng khí nén. Khả năng cắt rất nhanh nha, do mình chỉnh thôi, muốn nhanh thì nhanh, muốn chậm thì chậm.